Xin chào các bạn. Dưới bầu trời rộng lớn của hành tinh xanh, thiên nhiên đã âm thầm kiến tạo nên những kiệt tác kỳ vĩ, khiến cho con người phải ngỡ ngàng thán phục. Từ dãy núi sừng sững xuyên mây cho đến hẻm vực sâu hun hút, từ thác nước tuôn trào không ngơi nghỉ cho đến hang động kỳ ảo ẩn giấu trong lòng đất, tất cả đều là minh chứng cho sức mạnh và sự bí ẩn của tự nhiên. Trong đó, có những kỳ quan được xem là biểu tượng rực rỡ nhất của vẻ đẹp tự nhiên mà mẹ trái đất ban tặng. Chúng không chỉ làm mê đắm lòng người bởi quy mô khổng lồ và vẻ đẹp siêu thực, mà còn mang lại giá trị khoa học, văn hóa và sinh thái to lớn. Không để các bạn phải chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng khám phá vẻ đẹp của trái đất ngay bây giờ nhé! Sông cầu vồng đẹp nhất thế giới. Caño Cristales hay kênh Pha Lê là một dòng sông ở Colombia, được mệnh danh là dòng sông của các vị thần và thậm chí là dòng sông đẹp nhất thế giới. Nét kỳ diệu của nơi đây nằm ở sắc màu của dòng nước, khi nó có thể biến đổi thành đỏ, vàng, xanh lá cây, xanh dương và đen tùy theo ánh sáng, độ sâu, địa hình cũng như dòng chảy. Sự pha trộn ấy không phải do tảo hay khoáng chất như ở nhiều nơi khác, mà là nhờ một loài thực vật thủy sinh đặc hữu thuộc họ cước thần có tên gọi là Macarenia clavigera, thường bám trên các tảng đá dưới lòng sông. Khi mùa mưa kết thúc và ánh nắng chiếu mạnh vào khoảng từ tháng 6 đến tháng 11, Macarenia clavigera sẽ chuyển sang màu đỏ thẫm, xen kẽ với rêu xanh, đá vàng và dòng nước trong vắt, tạo nên hiệu ứng như một dải lụa cầu vồng chảy giữa rừng rậm nhiệt đới. Không chỉ rực rỡ sắc màu, Caño Cristales còn thu hút du khách nhờ địa hình độc đáo, với dòng sông đá vôi bị bào mòn qua hàng triệu năm tạo nên vô số hố nước, thác nhỏ, khe nứt và các đáy chảo tự nhiên. Dòng sông len lỏi giữa rừng Amazon và dãy núi Andes mang đến khung cảnh hoang sơ, yên bình và kỳ vĩ. Đặc biệt, nơi đây hoàn toàn không có công trình nhân tạo nào vì mọi thứ đều được bảo vệ nghiêm ngặt để giữ nguyên vẻ hoang sơ. Trong nhiều thập kỷ qua, Caño Cristales từng bị lãng quên do xung đột vũ trang và sự kiểm soát của các nhóm nổi dậy. Nhưng từ những năm 2000 trở lại đây, khi tình hình an ninh dần ổn định, thì chính phủ Colombia đã bắt đầu mở cửa du lịch có kiểm soát đến khu vực này. Du khách phải đi bộ hoặc cưỡi ngựa nhiều giờ, vượt rừng núi và cần có hướng dẫn viên đi kèm nhằm giảm thiểu tác động đến thiên nhiên. Theo quy định nghiêm ngặt của Ủy ban Du lịch Quốc gia Colombia, mỗi ngày chỉ cho phép tối đa 200 người tới đây tham quan và chia thành các nhóm không quá 7 người. Hơn nữa, du khách không được dùng kem chống nắng hoặc thuốc xịt chống côn trùng, bởi loài Macarenia clavigera rất nhạy cảm với hóa chất. Chính phủ cũng khuyến khích phát triển những điểm lưu trú thân thiện với môi trường, thúc đẩy việc bảo tồn các hệ sinh thái và phát triển các chương trình bền vững cho cộng đồng địa phương. Vách đá dựng đứng giữa trời. Giữa thiên nhiên hùng vĩ của Na Uy, nơi núi non chạm mây và sông băng ôm trọn các vịnh hẹp xanh thẳm, có một kỳ quan độc đáo được gọi là Parque Stolen. Tên gọi của nó có nghĩa là tảng đá giảng đạo, bắt nguồn từ hình dáng đặc biệt của khối đá, tựa như một bục giảng sừng sững giữa trời xanh. Theo truyền thuyết địa phương, tảng đá sẽ rơi xuống vịnh hẹp khi 7 anh em kết hôn với 7 chị em trong vùng, một cách nói ẩn dụ về sự bền vững đến mức phi lý của tự nhiên. Trên thực tế, các nhà địa chất học khẳng định rằng Parque Stolen đã hình thành cách đây khoảng 10.000 năm sau kỷ băng hà, khi sông băng rút đi và để lại vết đứt gãy trên núi đá. Dù có dấu hiệu nứt dọc, khối đá này vẫn rất vững chắc và không có nguy cơ sụp đổ. Nó nằm treo leo ở độ cao 604 m so với mực nước biển và vươn thẳng ra vịnh hẹp Licenfio như một chiếc ban công trời khổng lồ. Với mặt đá bằng phẳng rộng khoảng 25 x 25 m, lại không có rào chắn hay lan can nào, tảng đá này tạo cảm giác choáng ngợp chỉ dành riêng cho những ai đủ can đảm và đam mê khám phá. Đứng trên vách đá dựng đứng, du khách có thể phóng tầm mắt nhìn toàn cảnh vịnh xanh thẫm uốn lượn giữa những dãy núi đá xám khổng lồ. Cảm giác ấy không đơn thuần là chiêm ngưỡng cảnh đẹp mà là sự hòa quyện giữa con người và thiên nhiên, giữa nhỏ bé và hùng vĩ, giữa hiện tại và thời gian cổ xưa. Ngày nay, Parque Stolen là một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất của Na Uy khi thu hút hơn 300.000 du khách mỗi năm. Họ chủ yếu đến vào mùa hè từ tháng 5 đến tháng 9, lúc thời tiết ổn định và mặt đá khô ráo. Tuy nhiên, vào những ngày mù sương hoặc mưa phùn, cảnh vật trở nên huyền ảo theo một cách khác, vừa tĩnh lặng vừa bí ẩn. Với vẻ đẹp siêu thực của mình, Parque Stolen thường xuất hiện trong phim ảnh, sách du lịch và văn hóa đại chúng. Nhưng trên tất cả, tảng đá này là minh chứng cho sự tuyệt mỹ của thiên nhiên Bắc Âu
nơi đá, nước, mây và trời hòa quyện trong một khung cảnh kỳ vĩ, nơi con người có thể cảm nhận sự vĩ đại bằng đôi chân, trái tim và sự lặng im. Vẻ đẹp huyền ảo của công viên quốc gia Banff. Nếu thiên nhiên có một bảng xếp hạng sắc đẹp thì công viên quốc gia Banff chắc chắn phải góp mặt trong top đầu. Với diện tích 6.641 km2, nơi đây tựa như một bức tranh thủy mặc do chính tay tạo hóa vẽ nên khi trải dài qua những dặng núi phủ tuyết, thung lũng băng hà, hồ nước xanh ngọc và rừng thông bất tận. Banff là công viên quốc gia đầu tiên của Canada, được thành lập vào năm 1885. Một trong những điểm nổi bật nhất ở đây là hồ Louise với mặt nước màu xanh ngọc bích phản chiếu dãy núi Victoria phủ đầy băng tuyết. Vào mùa hè, mặt hồ phẳng lặng như gương tạo nên khung cảnh thơ mộng. Còn mùa đông, hồ sẽ đóng băng và trở thành sân trượt tuyết tự nhiên đầy kỳ thú. Cạnh đó là hồ Moraine với màu xanh lam sâu thẳm như được nhuộm từ bột ngọc và được bao quanh bởi những đỉnh núi trong nhóm Ten Peaks hùng vĩ. Chúng tự xuất hiện trên tờ 20 đô la Canada, đồng thời cũng là nguồn cảm hứng cho vô số bức ảnh du lịch trên toàn thế giới. Banff không chỉ dành cho những kẻ mộng mơ mà còn là thiên đường cho người ưa phiêu lưu. Vào mùa đông, các khu trượt tuyết như Sunshine Village, Lake Louise, Ski Resort hay Mount Noquay trở thành điểm đến lý tưởng cho dân trượt tuyết từ khắp nơi đổ về. Khi mùa hè đến, các hoạt động như leo núi, đi bộ đường dài, đạp xe, chèo thuyền kayak hay cưỡi ngựa qua rừng đều mang lại những trải nghiệm đáng nhớ. Những tuyến đường mòn như Johnston Canyon, Sulphur Mountain hay Plain of Six Glaciers sẽ đưa du khách vào sâu trong rừng rậm, qua các thác nước và vách đá dựng đứng, nơi có thể bắt gặp những loài động vật hoang dã như gấu xám, nai rừng tấm, dê núi hay chó sói. Ngoài ra, nơi đây còn mang đậm giá trị lịch sử và văn hóa, với thị trấn Banff, trung tâm du lịch của công viên, là nơi kết hợp giữa kiến trúc cổ điển kiểu Canada và những dịch vụ hiện đại. Trong khi các suối nước nóng tự nhiên từng là lý do khiến công viên quốc gia này được thành lập, giờ vẫn thu hút hàng nghìn du khách đến thư giãn. Thêm vào đó là hàng loạt lễ hội văn hóa, triển lãm nghệ thuật và sự kiện môi trường diễn ra quanh năm đã góp phần làm bật lên mối gắn kết bền chặt giữa con người và thiên nhiên. Biển đỏ rực rỡ ở Trung Quốc. Hồng Hải Than tức bãi biển đỏ là kỳ quan thiên nhiên độc đáo nằm tại địa cấp thị Bản Cẩm thuộc tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc. Nơi này không có cát vàng hay sóng biển xanh ngắt như các bãi biển thông thường, mà thay vào đó là một tấm thảm đỏ rực trải dài vô tận, tạo nên khung cảnh huyền ảo và siêu thực. Đó là nhờ kiềm bồng thảo, một loài cây ngập mặn có khả năng sống trong đất mặn và chuyển sang màu đỏ rực vào mùa thu. Chính màu sắc rực rỡ ấy đã tạo nên cái tên Hồng Hải Than và biến nơi đây trở thành điểm đến độc đáo bậc nhất châu Á. Theo đó, vào mùa xuân và đầu hè, kiềm bồng thảo sẽ mọc lên với màu xanh lục nhạt. Khi thời tiết chuyển lạnh từ tháng 8 đến tháng 10, cây cũng chuyển dần sang màu đỏ đậm, tạo nên một vùng đầm lầy đỏ thắm trải rộng hàng nghìn hecta. Khi nhìn từ trên cao, khu vực này như một tấm lụa đỏ mềm mại vắt ngang bờ biển, uốn lượn theo những dòng kênh, xen lẫn các cây cầu gỗ và tháp quan sát. Ngoài vẻ đẹp thị giác, Hồng Hải Than còn là một khu bảo tồn thiên nhiên cấp quốc gia của Trung Quốc, nổi bật với hệ sinh thái ngập mặn quý hiếm và đa dạng sinh học cao. Nơi đây là một phần của hệ thống vùng đất ngập nước lớn nhất châu Á, đóng vai trò quan trọng trong việc điều tiết môi trường, chống xói mòn bờ biển và duy trì chuỗi thức ăn cho các loài sinh vật. Hồng Hải Than là nhà của hơn 260 loài chim và 400 loài động vật hoang dã, trong đó có sếu đầu đỏ, một trong những loài chim quý hiếm đang bị đe dọa tuyệt chủng toàn cầu. Vào mùa thu, từng đàn chim di cư dừng lại nơi đây trên hành trình xuyên lục địa, khiến vùng đất ngập mặn rực rỡ này càng trở nên sống động và đầy sức sống. Để bảo vệ môi trường, chính quyền địa phương chỉ mở một phần rất nhỏ của Hồng Hải Than cho du khách tham quan, qua các cây cầu gỗ uốn lượn và khu vực quan sát được xây dựng thân thiện với thiên nhiên. Nhờ vậy, khu bảo tồn vừa giữ được vẻ đẹp nguyên sơ, vừa là hình mẫu cho mô hình du lịch sinh thái bền vững. Đây cũng là một minh chứng rõ rệt cho mối liên hệ kỳ diệu giữa thực vật, khí hậu và môi trường sống. Yellowstone, vùng đất của nước và lửa. Công viên quốc gia Yellowstone là biểu tượng thiên nhiên kỳ vĩ của nước Mỹ, nơi hiếm hoi trên thế giới mà lửa và nước cùng tồn tại. Nằm chủ yếu tại tiểu bang Wyoming với phần nhỏ thuộc Montana và Idaho, Yellowstone là công viên quốc gia đầu tiên của thế giới khi được thành lập vào năm 1872. Nó nổi tiếng bởi hệ thống địa nhiệt khổng lồ ẩn chứa bên dưới một siêu núi lửa đang ngủ yên, nuôi dưỡng hàng nghìn suối nước nóng, mạch phun nước và hồ axit sôi sục trên mặt đất.
Chính nhờ sức mạnh của lửa địa chất ấy mà Yellowstone sở hữu hơn 10.000 đặc điểm địa nhiệt với hơn 500 mạch nước phun, chiếm khoảng một nửa tổng số trên thế giới. Một trong những mạch nước phun nổi tiếng nhất là Old Faithful, có nghĩa là anh bạn già đáng tin cậy. Với hoạt động địa chất đều đặn, cứ mỗi 60 đến 90 phút thì phun trào một lần và kéo dài từ 1 phút rưỡi đến 5 phút. Nó giải phóng từ 14.000 đến 32.000 lít nước sôi với độ cao trung bình là 44 mét, thậm chí có thể lên đến 56 mét. Một tuyệt tác khác của nước và lửa tại Yellowstone đó là Grand Prismatic Spring, hồ nước nóng lớn nhất nước Mỹ và lớn thứ 3 thế giới. Với đường kính 90 mét và màu sắc rực rỡ như cầu vồng, đây là kết quả của sự tương tác giữa nhiệt độ cao, khoáng chất và các loài vi khuẩn ưa nhiệt sống trong nước. Màu xanh lam sâu ở trung tâm là nơi nóng nhất, khi các vành đỏ, cam và vàng bao quanh là nơi vi khuẩn phát triển mạnh nhất. Không chỉ đẹp và lạ, Yellowstone còn là nơi thường xuyên xảy ra các đợt cháy rừng tự nhiên mỗi năm mà nguyên nhân chủ yếu là do sét đánh. Hiện tượng này như một phần trong chu kỳ sống của rừng, giúp tái sinh thảm thực vật và điều hòa chuỗi thức ăn cho các loài động vật hoang dã. Một thế giới khác ở Galapagos. Nằm chơi vơi giữa Thái Bình Dương, quần đảo Galapagos cách đất liền Ecuador hơn 1.000 km. Nơi này không chỉ là một điểm đến kỳ lạ mà còn được ví như một thế giới khác, tách biệt hoàn toàn với phần còn lại của trái đất. Với cảnh quan siêu thực, động vật hoang dã độc nhất vô nhị và hệ sinh thái phát triển gần như không bị can thiệp, Galapagos giống như một phòng thí nghiệm sống, nơi con người có thể quan sát sự tiến hóa và đa dạng sinh học trong trạng thái nguyên thủy nhất. Chính tại nơi đây vào năm 1835, Charles Darwin trong chuyến hải trình trên tàu HMS Beagle đã quan sát những loài chim sẻ, rùa và kỳ nhông đặc hữu, từ đó hình thành nên nền tảng cho thuyết tiến hóa và chọn lọc tự nhiên. Mỗi hòn đảo tại Galapagos dù chỉ cách nhau vài km lại có những biến thể riêng biệt của cùng một loài. Điều này là minh chứng sống động nhất cho việc môi trường tác động đến sự thích nghi và biến đổi của sinh vật. Đây cũng là một trong những nơi đa dạng sinh học nhất thế giới, với 600 loài thực vật, 400 loài cá, 58 loài chim, 22 loài bò sát, 6 loài động vật có vú. Trong đó có nhiều loài động vật đặc hữu, đặc biệt là rùa Galapagos với trọng lượng khoảng 400 kg và dài 1,8 m. Đây cũng là loài rùa cạn còn sống có kích thước lớn nhất, đồng thời là một trong 10 loài bò sát còn sống có cân nặng khủng nhất. Còn cự đà biển là loài thằn lằn duy nhất sống và tìm kiếm thức ăn ở trên biển. Chúng từng được Darwin miêu tả như những yêu tinh bóng tối. Không chỉ có những loài vật kỳ lạ, Galapagos còn sở hữu các địa điểm độc đáo, nơi có sự kết hợp kỳ lạ giữa dòng dung nham đen xám chảy cứng lại, xen lẫn những cánh rừng xương rồng khổng lồ, bãi biển cát trắng hoang vu và nước biển trong xanh thăm thẳm. Hiện nay, trước những áp lực từ du lịch, ô nhiễm biển và biến đổi khí hậu, chính phủ Ecuador đã thiết lập các quy định nghiêm ngặt để bảo tồn như giới hạn lượng khách, cấm mang thực phẩm hoặc sinh vật ngoại lai lên đảo và yêu cầu mọi hoạt động đều phải có hướng dẫn viên sinh thái đi kèm. Nhờ vậy, Galapagos vẫn giữ được vẻ đẹp nguyên sơ dù ngày càng có nhiều người biết đến và khao khát được đặt chân đến đây. Bãi biển đen đáng sợ không ai dám tắm. Trong danh sách những kỳ quan thiên nhiên hoang sơ và dữ dội nhất thế giới thì bãi biển Breiðneskjara ở phía nam Iceland luôn là cái tên khiến người ta vừa ngưỡng mộ vừa e dè. Không có dải cát vàng óng ả, cũng không có bóng cọ đung đưa và không có tiếng sóng êm đềm. Nơi đây hiện lên với vẻ đẹp lạnh lẽo, hùng vĩ và siêu thực. Đó là một dải cát đen tuyền trải dài dưới bầu trời xám bạc. Các cột đá ba gian lục giác dựng đứng như những cây đàn ống khổng lồ và những con sóng bạc đầu vỗ mạnh vào bờ như thể muốn nuốt chửng tất cả. Tất cả tạo nên một khung cảnh như đến từ một hành tinh khác, khiến du khách dù đã xem hàng trăm tấm ảnh vẫn phải sững sờ khi tận mắt chứng kiến. Sở dĩ cát ở Breiðneskjara có màu đen là do quá trình núi lửa phun trào mạnh mẽ từ hàng ngàn năm trước. Dung nham khi tiếp xúc với nước biển lạnh đột ngột đã vỡ vụn thành vô số mảnh nhỏ li ti, tạo nên lớp cát đen độc đáo mà chúng ta nhìn thấy ngày nay. Cũng chính thiên nhiên dữ dội ấy đã tạo nên các cột đá ba gian xếp thành từng lớp đều đặn. Đây là kết quả của hiện tượng dung nham nguội chậm và co rút tạo thành hình lục giác tự nhiên. Ngay ngoài khơi là những khối đá nhọn hoắt nhô lên khỏi mặt nước, được gọi là Reynistrangar. Theo truyền thuyết Iceland thì đây là hai con yêu tinh đã bị ánh nắng mặt trời chiếu vào và hóa đá khi đang cố kéo một con tàu 3 cột buồm vào bờ. Nơi đây cũng là bối cảnh quen thuộc trong nhiều bộ phim nổi tiếng như Game of Thrones, Rogue One: A Star Wars Story, Star Trek Into Darkness hay Noah.
Dĩ nhiên, Reynis Fiara cũng nổi tiếng là một trong những bãi biển nguy hiểm nhất thế giới. Những đợt sóng lớn bất ngờ có thể cuốn trôi bất cứ ai nếu dám đến quá gần mép nước. Theo thống kê thì kể từ năm 2007, đã có 12 vụ giải cứu khẩn cấp cùng 5 trường hợp tử vong, nhưng chính sự kết hợp giữa vẻ đẹp mê hoặc và nguy hiểm chết người đã khiến Reynis Fiara càng trở nên cuốn hút, một địa điểm vừa quyến rũ nhưng cũng đầy khắc nghiệt. Núi lửa Bromo, hỏa thần đang thức giấc. Nằm ở phía đông đảo Java, núi lửa Bromo là một điểm đến du lịch biểu tượng của Indonesia. Với độ cao khoảng 2.329m, nơi đây sở hữu vẻ đẹp kỳ vĩ, cảnh quan siêu thực và bầu không khí huyền bí. Trong ánh bình minh, khi sương mù còn lững lờ trôi giữa các thung lũng, nơi này hiện lên như một hành tinh khác, một thế giới của lửa, tro bụi và sự tĩnh lặng nguyên sơ của thiên nhiên hoang dã. Nằm trong công viên quốc gia Bromo Tengger Semeru, núi lửa Bromo thực chất chỉ là một phần của một miệng núi lửa khổng lồ có đường kính khoảng 10 km, được tạo thành từ vụ phun trào cổ đại hàng nghìn năm trước. Trung tâm vùng đất ấy là một cánh đồng tro mênh mông, được người Indonesia gọi là biển cát. Đây là một vùng sa mạc màu xám lạnh lẽo nằm ở độ cao gần 2.000m, được bao quanh bởi những ngọn núi cao, trong khi ở giữa là các đỉnh núi lửa hình nón. Cảnh tượng ấy tạo nên một khung cảnh gần như siêu thực. Giữa vùng đất tro tàn mênh mông, một ngọn núi lửa vẫn âm ỉ nhả khói trắng từ miệng núi, trong khi các đỉnh núi xung quanh sừng sững canh giữ một thế giới tưởng chừng không thuộc về trái đất. Một điều đặc biệt ở Bromo là sự kết hợp giữa thiên nhiên hùng vĩ và tín ngưỡng bản địa. Người Tengger, một tộc người Hindu giáo sinh sống lâu đời quanh khu vực này, tin rằng Bromo là nơi trú ngụ của các vị thần. Mỗi năm vào dịp lễ Jatnya Kasada, họ thường mang theo rau củ, gà, dê, trèo lên miệng núi lửa và ném lễ vật vào trong miệng núi đang nhả khói để tạ ơn thần linh. Hình ảnh người dân len lỏi giữa biển cát mang lễ vật tiến về phía núi lửa cháy âm ỉ như bước ra từ những thước phim cổ xưa, một nét văn hóa đặc sắc hiếm có nơi nào có được. Hiện nay, núi lửa Bromo vẫn hoạt động thường xuyên với lần phun trào gần nhất diễn ra vào năm 2015, nhưng nó được giám sát rất chặt chẽ để đảm bảo an toàn cho người dân và khách du lịch. Đây không chỉ là kỳ quan địa chất mà còn là nơi con người, văn hóa và thiên nhiên giao thoa trong một không gian thiêng liêng, kỳ bí và tuyệt đẹp. Napali, thiên đường nơi hạ giới. Bãi biển Napali nằm dọc theo bờ biển phía tây bắc của đảo Kauai thuộc tiểu bang Hawaii của Mỹ. Với chiều dài khoảng 26 km, nơi này nổi bật với những vách đá dựng đứng cao đến 1.200m, đâm thẳng xuống Thái Bình Dương, tạo nên một cảnh quan đầy ngoạn mục. Cái tên Napali trong tiếng Hawaii có nghĩa là những vách đá, phản ánh đúng đặc trưng địa hình hiểm trở, gồ ghề nhưng đầy cuốn hút của nơi đây. Do không có đường bộ nối liền dọc theo bờ biển, khu vực này hoàn toàn tách biệt khỏi phần còn lại của đảo, chỉ có thể tiếp cận bằng 3 cách, đó là đi thuyền, máy bay trực thăng hoặc đi bộ xuyên rừng theo đường mòn Kalalau, một trong những chuyến trekking mạo hiểm và đẹp nhất nước Mỹ. Việc khó tiếp cận đã giữ cho Napali gần như nguyên sơ và không bị tàn phá bởi phát triển du lịch đại trà. Dọc theo bãi biển là những thung lũng ẩn sâu như Kalalau, Hanakoa và Honopu, từng là nơi sinh sống của các cộng đồng người Hawaii cổ đại. Họ đã canh tác theo phương thức truyền thống, xây dựng hệ thống thủy lợi và tôn thờ thiên nhiên như một phần linh thiêng trong đời sống văn hóa. Những tàn tích và di tích khảo cổ còn sót lại ở đây vẫn là minh chứng sống động cho một nền văn minh nông nghiệp biển đảo, từng phát triển rực rỡ rồi mai một theo thời gian. Một trong những nét đặc sắc của bãi biển Napali là sự thay đổi màu sắc và không khí theo mùa. Vào mùa hè, biển lặng và trong xanh, thích hợp cho thuyền kayak và các chuyến du ngoạn bằng tàu catamaran, cho phép du khách chiêm ngưỡng những hang biển, vòm đá tự nhiên cùng bãi cát nhỏ ẩn mình dưới vách đá. Nhưng khi mùa đông đến, những con sóng lớn từ Thái Bình Dương tràn vào bờ, tạo nên một cảnh tượng hùng tráng và đầy nguy hiểm, biến khu vực này thành lãnh địa của những tay lướt sóng chuyên nghiệp hoặc các đoàn khảo sát khoa học về địa chất và sinh vật biển. Với vẻ đẹp vượt khỏi ngôn từ, bãi biển Napali đã trở thành bối cảnh của nhiều bộ phim điện ảnh như Jurassic Park, King Kong và các chương trình truyền hình về khám phá thiên nhiên, giúp nơi này càng thêm nổi tiếng hơn. Sa mạc trắng, vườn đá đầy bí ẩn. Sahara El Beida hay sa mạc trắng nằm ở phía tây Ai Cập. Đây là một trong những vùng đất kỳ lạ và mê hoặc nhất trên hành tinh. Trái ngược với những hình ảnh sa mạc vàng rực thường thấy, nơi này sở hữu một cảnh quan trắng toát, phủ đầy những khối đá vôi khổng lồ, mang hình thù kỳ dị như bước ra từ một giấc mơ siêu thực. Điều làm nên sự độc đáo của sa mạc trắng là những cấu trúc đá vôi trắng được hình thành từ hàng triệu năm trước khi khu vực này từng chìm dưới biển.
Trải qua thời gian dài bị bào mòn bởi gió và cát, các khối đá ấy dần mang hình thù kỳ lạ, từ cây nấm khổng lồ, các con thú tưởng tượng đến hình người đang cúi đầu hoặc đài sen. Mỗi tảng đá như một tác phẩm điêu khắc khổng lồ được chạm khắc bởi bàn tay vô hình của thời gian. Không chỉ là kỳ quan địa chất, Sahara El Beida còn là nơi lưu giữ dấu tích của những sinh vật tiền sử, với các hóa thạch biển, vỏ sò, san hô và xương cá voi đã được tìm thấy giữa lòng sa mạc khô cằn. Đây cũng là nơi sinh sống của một số loài động vật quý hiếm như linh dương vàn sừng nhỏ và linh dương Ai Cập, cũng như cừu Barbary, chó rừng, cáo Rupel, cáo đỏ và mèo cát. Dù vậy thì sự khắc nghiệt của khí hậu đã khiến hệ sinh thái nơi đây khá mong manh. Một trong những trải nghiệm ấn tượng nhất khi đến Sahara El Beida là cắm trại qua đêm giữa sa mạc trắng. Khi mặt trời lặn, bầu trời chuyển dần từ xanh sang tím rồi đen thẫm, còn mặt đất thì đổi sắc theo ánh sáng, từ vàng nhạt sang trắng bạc huyền bí. Vào ban đêm, dưới bầu trời đầy sao không bị ô nhiễm ánh sáng, khung cảnh trở nên ma mị, như thể bạn đang đứng giữa bề mặt của mặt trăng hay sao hỏa. Không khí yên tĩnh đến mức có thể nghe rõ tiếng gió lướt qua các khe đá, một cảm giác vừa choáng ngợp vừa yên bình. Hang rồng ở Tây Ban Nha. Nằm ẩn mình trên hòn đảo Majorca tuyệt đẹp của Tây Ban Nha, Cuevas del Drac hay hang rồng là một trong những kỳ quan tự nhiên ngoạn mục và hấp dẫn nhất của châu Âu. Nơi đây không chỉ thu hút du khách bởi vẻ đẹp ngoạn mục của hệ thống hang động ngầm, mà còn bởi lịch sử hình thành địa chất hàng triệu năm cùng với hồ Marten, một trong những hồ ngầm lớn nhất thế giới. Hệ thống hang rồng gồm 4 hang động lớn, những hang này kết nối với nhau tạo nên một quần thể ngầm rộng lớn kéo dài hơn 4 km với độ sâu gần 25 m so với mặt đất. Sự hình thành của nó bắt đầu từ thế Miocene cách đây hơn 11 triệu năm, khi nước biển xâm nhập vào lòng đá vôi mềm, hòa tan và tạo nên những khe rỗng, rồi dần hình thành nên những khối thạch nhũ và măng đá kỳ ảo. Trong bóng tối tĩnh lặng, những khối đá được thiên nhiên tạc ra với hình thù kỳ quái, gợi nên hình ảnh những con rồng, lâu đài hay thánh đường cổ tích. Điểm nhấn ấn tượng nhất của hang rồng là hồ Martel, một trong những hồ ngầm lớn nhất thế giới, với chiều dài 115 m, chiều rộng 30 m và độ sâu thay đổi từ 4 đến 12 m. Tại đây du khách vừa được chiêm ngưỡng vẻ đẹp huyền bí phản chiếu ánh sáng lập lòe trong lòng đất, vừa được thưởng thức buổi hòa nhạc cổ điển dưới lòng hang, một trải nghiệm có một không hai. Ngoài giá trị du lịch, hang rồng còn mang giá trị địa chất và khảo cổ học quan trọng. Các nhà nghiên cứu đã tìm thấy dấu tích của những sinh vật thời cổ đại, khảo sát cấu trúc địa tầng và tiến trình hình thành hang qua các niên đại khác nhau. Điều này không chỉ giúp hiểu thêm về lịch sử tự nhiên của Majorca mà còn làm tài liệu quý báu cho khoa học trái đất. Với vẻ đẹp hùng vĩ, không khí thần thoại và những trải nghiệm độc đáo, hang rồng là viên ngọc quý ẩn giấu của Tây Ban Nha, một điểm đến ghi dấu ấn sâu sắc trong lòng du khách từ khắp nơi trên thế giới. Thác nước vĩ đại nhất hành tinh. Thác Victoria nằm trên biên giới Zambia và Zimbabwe, hai quốc gia ở miền Nam châu Phi. Đây là một trong những kỳ quan thiên nhiên tráng lệ và đáng kinh ngạc nhất mà con người từng biết đến. Nếu xét đơn thuần về những con số thì thác Victoria không phải thác cao nhất hay rộng nhất thế giới nếu xét riêng lẻ, nhưng lại là nơi có lưu lượng nước rơi xuống lớn nhất thế giới, kết hợp giữa chiều cao, độ rộng và sức mạnh của dòng chảy. Tất cả tạo nên một hiện tượng thiên nhiên ngoạn mục hiếm có. Với chiều rộng khoảng 1.708 m và độ cao 108 m, thác Victoria trải dài như một bức tường nước khổng lồ, đổ ầm ầm xuống hẻm núi sâu bên dưới, tạo ra âm thanh vang vọng hàng chục km cùng làn sương mù bốc cao đến tận bầu trời và những chiếc cầu vồng đôi vắt ngang không trung. Nếu như cái tên Victoria để vinh danh nữ hoàng Anh thì những cái tên bản địa như làn khói sấm sét, nơi có cầu vồng và nước sôi lại thể hiện rõ hơn tính chất của con thác. Du khách sẽ được chiêm ngưỡng sức mạnh khủng khiếp của thiên nhiên khi hàng triệu mét khối nước từ sông Zambezi đổ xuống với tốc độ cuồng nộ, tạo ra một lớp sương mù dày đặc có thể nhìn thấy từ khoảng cách 40 km. Vào mùa mưa, thác đạt lưu lượng nước lớn nhất, tạo nên một bức tường nước trắng xóa hùng vĩ không gì sánh được. Còn vào mùa khô, khi nước rút bớt, người ta có thể khám phá những góc ẩn phía sau dòng thác, đặc biệt là hồ Quỷ nằm sát mép vực, nơi du khách can đảm có thể bơi đến sát mép thác và nhìn xuống vực sâu hàng trăm mét. Thác Victoria cũng là nơi diễn ra nhiều hoạt động mạo hiểm hàng đầu thế giới như nhảy bungee từ cầu Victoria Bridge, trượt zip line qua hẻm núi, đi bè vượt thác hay bay trực thăng Fly of Angels để ngắm toàn cảnh từ trên cao, nơi bạn có thể thấy rõ vết nứt khổng lồ trong lòng đất mà sông Zambezi đã khắc sâu qua hàng triệu năm. Không chỉ mang giá trị tự nhiên, thác Victoria còn có ý nghĩa to lớn về tinh thần với người dân bản địa. Họ tin rằng đây là vùng linh thiêng,
nơi cư ngụ của các vị thần sông và linh hồn tổ tiên. Dù ngày nay thác Victoria đã trở thành điểm đến nổi tiếng toàn cầu, nhưng người dân hai bên biên giới vẫn cố gắng gìn giữ nét thiêng liêng ấy cùng với nỗ lực bảo vệ môi trường khỏi ảnh hưởng của biến đổi khí hậu và phát triển du lịch quá mức. Và trên đây là những kỳ quan thiên nhiên vĩ đại nhất của hành tinh Trái Đất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.